Đang ghi âm bằng micro. Rồi. Hãy giam cổ Thanh Siêu vào một tối để đại sát hại quả đưa Tđ.Kiều về Mông Cổ. Áp bức Tđ.Kiều về Mông Cổ thì tới quả phản này nhiều dân tình không biết gì. Nếu tiểu thơ còn thương suốt cuộc đời con nô lệ thì xin tiểu con nó về lại với quê tại sao khóc? Không biết được. Có lẽ là em đã Em đã yêu, nhưng người ấy là ai? Tại sao khóc? một người xa lạ mà em lại gặp lần đầu.
một người xa lạ, tôi hết rồi. Anh Chu Sa, em yêu nhau là có tội phải không anh? Không, yêu nhau không bao giờ có tội, nhưng anh chỉ muốn nói với em một điều mà bấy lâu nay ôm ấp mãi trong tim. Giờ đây đã muộn màng rồi, anh không còn gì nữa đâu. Em nhớ trong đời đã một lời nhắn chia trong nỗi khổ để tháo những bỏ phiền đường đầy hoa thơm. Cũng như anh em là cái ngày chinh phạt đêm ngủ trên người, vào hiểm ra chưa bao giờ biết sợ sao bỗng nhiên nghe lạnh căng băng hồn.